Chào các bạn, mình rất vui các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái nước uống để giảm cân rất là hiệu quả. Các bạn không cần phải ăn kiêng quá kham khổ và các bạn cũng không cần phải tập thể dục. Công thức của ngày hôm nay của chúng ta sẽ có những... Đầu tiên chúng ta hãy cần trà túi lọc các bạn nhé. Chúng ta sẽ cần một chúng ta cho nước nóng vào. Chúng ta sẽ ngâm trà để cho ra cái trà này, nó sẽ cho ra hết những cái chất của nó các bạn nhé. Tiếp đến chúng ta cần một miếng gừng. Các bạn gọt vỏ. Sau đấy chúng ta sẽ mài củ gừng này cho nó nhỏ. Đây là gừng chúng ta đã bào mỏng nhé các bạn nhé. Các bạn hãy bào nhỏ nó như thế này. Chúng ta cho vào cốc nước trà. Các bạn trộn đều. Chúng ta sẽ lọc lấy nước cốt. Chúng ta cần có chanh các bạn nhé. Tiếp đến các bạn hãy cho thêm một thìa mật ong. Rồi, chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo. Các bạn hãy uống vào lúc ấm và uống vào trước bữa ăn 20 phút. Một ngày các bạn hãy uống một cốc như thế này và các bạn uống liên tục trong vòng 7 đến 10 ngày. Bạn nào béo phì có thể uống một ngày 2 cốc như thế này các bạn nhé. Chúc các bạn thành công.